Bài thơ gửi tặng những người con bất hiếu. Mẹ sinh đầy đủ gái trai, thanh xuân chả có mẹ lai nương nàm. Nuôi con cực khổ cơ hàn, mẹ đâu than trách phàn nàn một câu. Bây giờ có rể có dâu, thằng thì sợ vợ, đứa đây sợ chồng. Chẳng biếu mẹ lỗi một đồng, chẳng nhớ ngày tháng mẹ gồng chúng ta. Đủ lông đủ cánh bay xa, tình mẹ vẫn mãi bao la biển trời. Các con khôn lớn đây rồi, mẹ đâu khỏe mãi như thời trẻ xưa. Nuôi con vất vả sớm trưa, mẹ đâu quản ngại nắng mưa nhọc nhằn. Chỉ mong con mãi an lành, mong con khôn lớn nên người vững tâm. Mẹ luôn lặng lẽ âm thầm, dù bao gian khó thăng trầm mẹ mang. Đến giờ con đã giàu sang, con bỏ mặc mẹ tang hoang đói nghèo. Sức dài vai rộng con trèo, sao con lại lỡ quên vèo ngày xưa. Giờ thì chúng nó đầy đưa, trai thì đầy gái, gái dưa đầy chồng. Tiền long chẳng biếu một đồng, chẳng đứa nào chịu mở lòng trông lon. Ngày xưa con bé tí con, mẹ nuôi từ lúc trứng non lọt lòng. Chắt chiu gom góp từng đồng, đến lúc gả vợ gả chồng con quên. Quên mẹ vất vả ngày đêm, chăm từng giấc ngủ bên con hàng ngày. Cháu con sáng sủa mặt mày, tuổi già mẹ cũng ngày dần yếu đi. Hỏi rằng con có mấy khi quan tâm tới mẹ một ni một phần. Sức khỏe mẹ một yếu dần, mắt mờ tay điếc chân tay vụng về. Gái trai dâu rể đề huề, sao các con nỡ bỏ bê mẹ già. Để mẹ đơn độc vậy mờ, đứa nào đứa ấy kể cả chẳng nuôi. Đời mẹ gian khổ khôn nguôi, cơm niêu nước lợ ngược xuôi hoàn toàn. Lối con mẹ ngủ cạnh màn, mặc cho muỗi đốt phàn nàn chi đâu. Có hôm con tỉa con câu, ướt đầm cả mẹ vội nao mẹ lầm. Nhường con chỗ giáo ngon lành, cho con ngon giấc mẹ đành chịu cam. Các con khi nhỏ đều ngoan, sao giờ đổ đốn tham lam vô cùng. Bây giờ như ngựa lội khùng, mẹ không quản được từng lời từng câu. Mẹ già có thiết gì đâu, chỉ cần con cái quan tâm được rồi. Mẹ đâu mơ ước cao vời, chỉ cần con cháu buông lời hỏi han. Làm người đừng quá tham lam, đừng đầy đọa mẹ mẹ than khổ đời. Mẹ mình mới thật tuyệt vời, hy sinh tất cả biển trời thấu soi. Các con thử nghĩ lại coi, về lấy gương sáng mà soi lại mình. Đừng nên hơi tí phụ tình, có mẹ mới có chúng mình nghe chưa. Đừng lên ích kỷ đẩy đưa, mẹ già hắt hủi say sưa chỗ nào. Các con ăn nói ngọt ngào, mẹ vui biết mấy dạt dào yêu thương. Quan tâm mẹ thật khẩn trương, may ra còn kịp tai ương làm gì. Dâu trai rể gái chớ bì, cùng nhau chăm sóc nhu mì quan tâm. Ngọt ngào nhỏ nhẹ dạ vâng, ăn ở đức độ nhẹ như bông hồng. Con cái mình cũng học dần, tấm gương phản chiếu chẳng cần đâu xa. Tình mẹ rộng lớn bao la, làm sao chả hết mờ ta cằn nhằn. Con cháu hiếu thảo hàng ngày, gia đình hạnh phúc quây quần bên nhau. Làm gì cũng nghĩ trước sau, hãy nên chăm sóc mẹ ngay bây giờ. Tuyệt đối không được hững hờ, đến khi ân hận phải chờ kiếp sau. Hãy luôn vui vẻ cùng nhau, anh em hòa thuận trước sau một lòng. Đừng lên tranh cãi lộn mòng, đừng để mẹ tủi hai dòng lệ rơi. Chăm sóc mẹ nhé ai ơi, để cho mẹ được thảnh thơi tuổi già. Cả đời mẹ khổ lắm à, cuối đời chớ để mẹ già cô đơn. Đừng lên tính toán thiệt hơn, phải luôn hiếu thảo biết ơn mẹ mình. Nhiều nhà cúng cấp linh đình, lúc mẹ còn sống phụ tình chẳng chăm. Bây giờ còn chẳng hỏi thăm, đợi khi ốm quỵ thức ăn tống nhiều. Mẹ nào ăn được bao nhiêu, các con nhớ nhé phải yêu mẹ mình. Quan tâm chăm sóc nhiệt tình, gửi đến anh chị nhà mình vài câu. Chúc cho mẹ khỏe sống lâu, gia đình hạnh phúc trước sau một lòng. Dạ vâng, các anh chị nhà mình nhớ nhé, ai còn mẹ thì phải luôn luôn yêu thương chăm sóc quan tâm mẹ mình thật nhiều luôn nha. Ai còn mẹ xin đừng làm mẹ khóc, đừng để buồn lên mắt mẹ nghe chưa.